Tin tức về xung đột Nga-Ukraine tiếp tục phủ sóng truyền thông ngày qua. Nga tuyên bố hoàn tất lệnh huy động quân cục bộ. Ông Putin khẳng định đợt tấn công cơ sở hạ tầng Ukraine chưa phải là tất cả. Nga giải thích gì sau khi đình chỉ thỏa thuận ngũ cốc qua Biển Đen? Theo Liên Hợp Quốc, không có tàu nào ở hành lang ngũ cốc vào đêm Nga nói bị tấn công. Anh cảnh báo Moscow với hậu quả nặng nề nếu sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Ở diễn biến khác, Mỹ khẳng định không tìm cách thay đổi Trung Quốc. Triều Tiên yêu cầu Mỹ, Hàn ngừng tập trận. 80% người dân Kiev mất nước sau các đợt không kích của Nga. Hồng Kông tăng cường an ninh trong khu tiệc tùng sau thảm kịch giẫm đạp ở Hàn Quốc. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Thu Thủy mến chào quý vị, chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Thưa quý vị, căng thẳng giữa Nga và Ukraine tiếp tục lên cao giữa cáo buộc Kiev tập kích quân cảng của Moscow. Sau động thái đình chỉ thỏa thuận ngũ cốc, Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố ra sao? Bộ Quốc phòng Nga cập nhật gì về lệnh điều động quân cục bộ? Tất cả những diễn biến mới nhất về xung đột Đông Âu cùng tình hình chính trường thế giới sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ngay sau đây. Reuters dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga hôm 31 tháng 10 cho biết, nước này đã hoàn thành việc điều động quân một phần do Tổng thống Vladimir Putin công bố hồi tháng 9. Bộ Quốc phòng Nga thông báo việc phát hành và gửi giấy nhập ngũ đã dừng lại và sẽ không có thông báo gọi nhập ngũ nào nữa. Theo hãng tin TASS, Bộ cho biết các báo cáo về lệnh điều động đã được đệ trình trước ngày 1 tháng 11. Hướng dẫn về lệnh này cũng đã được gửi đến chỉ huy các quân khu và chỉ huy hạm đội phương Bắc. Các trung tâm được dùng để huy động quân sẽ được trả lại phục vụ mục đích trước đó. Các văn phòng nhập ngũ tiếp tục thực hiện nhiệm vụ thường lệ. Vào ngày 21 tháng 9, Tổng thống Putin đã công bố đợt điều động đầu tiên của Nga kể từ Thế chiến thứ hai. Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu cho biết sắc lệnh có thể huy động lên tới 300.000 quân. Theo Reuters, quá trình điều động quân đã diễn ra với không ít thiếu sót. Chủ nhân Điện Kremlin cũng thừa nhận những sai lầm mắc phải, đồng thời thành lập một hội đồng điều phối mới thúc đẩy nỗ lực quân sự. Thông báo được đưa ra ngày 31 tháng 10 không nêu con số cụ thể về số lượng binh lính được huy động. Hiện Nga vẫn kiểm soát các vùng lãnh thổ rộng lớn ở hai miền đông nam Ukraine và sáp nhập 4 khu vực của quốc gia Đông Âu. Động thái bị Kiev và các đồng minh phương Tây cũng như Liên Hợp Quốc chỉ trích là bất hợp pháp. Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố các đợt tấn công vào cơ sở hạ tầng của Ukraine hôm 31 tháng 10 là một phần để đáp trả cuộc tập kích nhằm vào hạm đội Biển Đen cuối tuần qua. Trong một cuộc họp báo tại Sochi, một nhà báo hỏi ông Putin rằng sau vụ nổ trên cầu Crimea, ngài nói rằng Nga sẽ đáp trả nếu có thêm các vụ tấn công cực đoan nữa. Vậy chúng ta có thể gọi các cuộc tấn công lớn hôm nay vào lãnh thổ Ukraine là lời đáp trả cho cuộc tập kích gần đây ở quân cảng Sevastopol. Đáp lại, Tổng thống Putin ám chỉ sẽ có nhiều hành động hơn nữa. Đó chưa phải là tất cả những gì chúng tôi có thể làm. Hãng tin Reuters dẫn lời ông Putin tuyên bố trong cuộc họp báo. Theo giới chức Ukraine, nhiều thành phố ở nước này hôm 31 tháng 10 đã ghi nhận nhiều vụ nổ, bao gồm ở thủ đô Kiev. Cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine, ông Anton Krashchenko cho hay, Nga đã nã 40 tên lửa hành trình vào nước này. Quân đội Nga đã đóng hành lang ngũ cốc được sử dụng để vận chuyển ngũ cốc của Ukraine qua Biển Đen. Bộ Quốc phòng Nga hôm 31 tháng 10 giải thích, động thái nhằm đáp trả hành động khiêu khích của Ukraine và cáo buộc Kiev sử dụng tuyến đường này để tiến hành các cuộc tấn công. Thông tin được hãng RT cho hay. Thông báo được đưa ra sau khi Nga tuyên bố rằng Ukraine, với sự giúp đỡ của Anh, đã tập kích quân cảng Sevastopol trên bán đảo Crimea. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Anh đã bác bỏ cáo buộc, cho rằng đây là tuyên bố sai sự thật nhằm đánh lạc hướng dư luận. Mọi hoạt động hàng hải qua hành lang an ninh được chỉ định theo thỏa thuận ngũ cốc qua Biển Đen sẽ bị dừng lại cho đến khi tình hình quanh vụ tấn công của Ukraine nhằm vào các tàu quân sự và dân sự ở Sevastopol được làm rõ. RT dẫn lời thông báo của Bộ Quốc phòng Nga. Cũng trong ngày 31 tháng 10, Tổng thống Vladimir Putin khẳng định Nga không chấm dứt việc tham gia vào thỏa thuận mà chỉ đang trong quá trình đình chỉ. Trước đó, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói rằng Nga sẵn sàng thay thế lượng ngũ cốc của Ukraine xuất khẩu sang các nước khó khăn từ nguồn dự trữ nước này. Ông cũng cảnh báo thỏa thuận đã trở nên rủi ro và nguy hiểm hơn vì Nga không thể đảm bảo an ninh hàng hải trong vùng biển của hành lang ngũ cốc. Tuy nhiên, Nga vẫn liên lạc với các bên khác bao gồm Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ. Giữa lúc ấy, 12 tàu chở ngũ cốc đã rời cảng của Ukraine hôm 31 tháng 10,
bất chấp việc Nga rút khỏi thỏa thuận. Đồng thời, Liên Hợp Quốc, NATO, Liên minh châu Âu cùng Mỹ đã kêu gọi Nga quay trở lại hiệp ước. Về phía Mỹ, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price hôm 31 tháng 10 cho biết, việc Nga ngừng tham gia sáng kiến ngũ cốc Biển Đen có tác động ngay tức thì đối với an ninh lương thực toàn cầu. Giá lương thực cũng đã gia tăng do sự bất ổn xoay quanh thỏa thuận này. Sáng kiến ngũ cốc Biển Đen đã giúp giảm giá ngũ cốc và dầu trên toàn cầu, đồng thời giảm tình trạng mất an ninh lương thực ở các nước có thu nhập trung bình và thấp. Nga lại đang vũ khí hóa lương thực. Bước hiệu quả nhất để giải quyết khủng hoảng an ninh lương thực đang diễn ra là Nga phải ngay lập tức trở lại bàn đàm phán và chấm dứt xung đột ở Ukraine. Hãng tin Reuters dẫn lời ông Ned Price cho hay, hồi cuối tháng 7, Nga và Ukraine đã ký các thỏa thuận riêng với Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ nhằm giải quyết vấn đề cung cấp lương thực và phân bón ra thị trường toàn cầu. Trong đó, hiệp ước cho phép xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine qua Biển Đen trong vòng 120 ngày. Ukraine cho biết thỏa thuận đã cho phép nước này xuất khẩu khoảng 9 triệu tấn hàng hóa nông nghiệp cho đến nay. Cũng liên quan đến thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen, Liên Hợp Quốc hôm 31 tháng 10 tuyên bố không có tàu nào liên quan đến hiệp ước này di chuyển qua hành lang ngũ cốc vào ngày đêm 29 tháng 10. Nga cho biết các tàu của họ ở bán đảo Crimea bị tấn công vào thời điểm này, theo Reuters. Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách các vấn đề nhân đạo kiêm điều phối viên cứu trợ khẩn cấp, ông Martin Griffiths nói không có tàu nào ở trên hành lang ngũ cốc hôm 29 tháng 10 và cũng không có tàu nào báo cáo sự cố vào cuối tuần hôm qua. Trước đó, Nga cáo buộc rằng một trong các máy bay không người lái tấn công quân cảng Sevastopol được phóng từ tàu Ukraine hoặc do một nước phương Tây thuê để xuất khẩu nông sản từ Ukraine. Ukraine không xác nhận, cũng không phủ nhận đứng sau vụ tấn công. Tuy nhiên, Kiev nói rằng Hải quân Nga là một mục tiêu quân sự hợp pháp. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm 31 tháng 10 thông báo ông đã thảo luận với Thủ tướng Đức Olaf Scholz và cảm ơn sự hỗ trợ quân sự của ông. Tôi đã cảm ơn ông ấy về hệ thống phòng không Iris-T được Berlin gửi đến. Chúng tôi cũng thảo luận về các khả năng tăng cường hỗ trợ của Đức đối với Ukraine, đặc biệt liên quan đến phục hồi cơ sở hạ tầng sau các cuộc tấn công. Tổng thống Zelensky tuyên bố. Cũng trong cuộc điện đàm, nhà lãnh đạo Đức đảm bảo với Ukraine sẽ tiếp tục cung cấp cho Kiev hỗ trợ chính trị, tài chính, nhân đạo và quân sự, theo Reuters dẫn lời tuyên bố của chính phủ Đức. Trước đó, Thủ tướng Đức hôm 24 tháng 10 đã tuyên bố thêm 3 hệ thống Iris-T sẽ được gửi đến Ukraine sớm nhất có thể. Ông nói rất vui mừng khi vũ khí hiện đang được sử dụng ở quốc gia Đông Âu. Đức đã gửi hơn 743 triệu euro, tương đương 728 triệu đô la Mỹ viện trợ vũ khí cho Ukraine, bao gồm cả pháo phòng không tự hành Gepard và pháo PZH-2000 kể từ khi xung đột bắt đầu bùng phát hồi cuối tháng 2. Anh Quốc hôm 31 tháng 10 cảnh báo Tổng thống Nga Vladimir Putin với những hậu quả nặng nề nếu Moscow sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Đồng thời London cho rằng một bước đi như vậy sẽ thay đổi bản chất của cuộc xung đột, hãng tin Reuters cho hay. Ngoài ra, Ngoại trưởng Anh James Cleverly cũng kêu gọi Nga không cản trở việc xuất khẩu ngũ cốc. Theo ông, những tuyên bố ngày càng tuyệt vọng từ Điện Kremlin nhằm đánh lạc hướng diễn biến ở chiến trường Ukraine. Tuyên bố của Ngoại trưởng Anh được đưa ra sau khi Moscow nhiều lần cáo buộc Kiev có âm mưu sử dụng bom bẩn trong xung đột, trong khi Tổng thống Vladimir Putin khẳng định Nga không nói về việc sử dụng vũ khí hạt nhân ở nước hàng xóm. Trước tuyên bố này, Ngoại trưởng Cleverly nói với các nhà lập pháp Anh, không có nước nào nói về việc sử dụng hạt nhân, không có nước nào đe dọa Nga hay Tổng thống Putin. Nói về động thái Nga đình chỉ thỏa thuận ngũ cốc, ông Cleverly cho rằng động thái này đã tác động đến người dân ở các nước có thu nhập thấp và trung bình. Chuyển sang một số diễn biến khác đáng quan tâm, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm 30 tháng 10 đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị. Hai nhà ngoại giao thảo luận về xung đột ở Ukraine và những mối đe dọa đối với an ninh toàn cầu, ổn định kinh tế, theo Reuters dẫn tuyên bố của Bộ Ngoại giao Mỹ. Ngoài ra, sự cần thiết để duy trì các đường dây liên lạc cởi mở cũng được hai vị quan chức đề cập đến. Theo Tân Hoa Xã, sau cuộc điện đàm, ông Vương Nghị tuyên bố Washington không nên lạc lối bởi định kiến ý thức hệ khi quan hệ với Bắc Kinh. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ hôm 31 tháng 10 khẳng định Washington không tìm cách thay đổi Trung Quốc. Cuộc điện đàm diễn ra giữa lúc hai cường quốc gặp nhiều bế tắc về vấn đề đảo Đài Loan, cùng nhiều chủ đề nóng khác. Trước đó, Tổng thống Joe Biden bày tỏ sẵn sàng có cuộc hội đàm trực tiếp đầu tiên với Chủ tịch Tập Cận Bình bên lề hội nghị thượng đỉnh G20. Sự kiện sẽ diễn ra vào tháng tới ở Indonesia. Theo Reuters, vào ngày 31 tháng 10, Triều Tiên đã yêu cầu Mỹ và Hàn Quốc chấm dứt tập trận quy mô lớn, cảnh báo hoạt động này có thể dẫn tới những phản ứng mạnh mẽ hơn từ Bình Nhưỡng.
Tình hình ở bán đảo Triều Tiên và vùng lân cận lại bước vào giai đoạn đối đầu nghiêm trọng vì những động thái quân sự liều lĩnh không ngừng từ Mỹ và Hàn Quốc. Bộ Ngoại giao Triều Tiên cho biết trong một tuyên bố, hãng thông tấn KCNA đưa tin. Giới chức Triều Tiên cảnh báo sẵn sàng làm mọi biện pháp cần thiết để bảo vệ chủ quyền, an ninh của người dân và toàn vẹn lãnh thổ trước những mối đe dọa quân sự từ bên ngoài. Thông báo từ phía Bình Nhưỡng nêu rõ, nếu Mỹ liên tục tiếp tục thực hiện các hành động khiêu khích quân sự nghiêm trọng, Triều Tiên sẽ xem xét các biện pháp trả đũa tiếp theo mạnh mẽ hơn. Mỹ nên chấm dứt ngay lập tức các cuộc tập trận vô ích nếu không muốn xảy ra những diễn biến nghiêm trọng, không phù hợp với lợi ích an ninh của mình. Họ sẽ phải hoàn toàn chịu trách nhiệm về những hậu quả xảy ra. Phát biểu được đưa ra một ngày sau khi quân đội Mỹ và Hàn Quốc khởi động cuộc tập trận không quân Vigilant Storm kéo dài 5 ngày. Giới chức Mỹ cho biết các lực lượng sẽ được thực hiện 1.600 chuyến xuất kích với khoảng 240 máy bay chiến đấu, mức cao nhất trong những chuyến tập trận không quân hiệp đồng giữa Washington và Seoul. Washington và Seoul tin rằng Bình Nhưỡng có thể sắp tiếp tục thử hạt nhân lần đầu tiên kể từ năm 2017 và đã áp dụng chiến lược răn đe thông qua các cuộc tập trận quân sự lớn mà một số quan chức đương nhiệm và cựu quan chức cho rằng có thể làm trầm trọng thêm căng thẳng. Triều Tiên lên án cuộc tập trận chung là một cuộc diễn tập cho hành động xâm lăng và là bằng chứng cho các chính sách thù địch của Washington và Seoul. Nước này đã phóng tên lửa, tiến hành các cuộc tập trận trên không và nã pháo xuống biển để đáp trả các cuộc tập trận chung của Mỹ và Hàn Quốc. Bên cạnh đó, Triều Tiên cũng nhiều lần phớt lờ lời kêu gọi nối lại các cuộc đàm phán về các chương trình hạt nhân và tên lửa của Mỹ. Thay vào đó, nước này đã tiến hành một loạt thử nghiệm tên lửa chưa từng có trong năm nay. Phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Ned Price hôm 31 tháng 10 tiếp tục lặp lại lời kêu gọi Triều Tiên quay trở lại bàn đàm phán, đồng thời nhấn mạnh rằng Mỹ sẽ tiếp tục duy trì chính sách phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên. Theo Reuters, Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 31 tháng 10 đã có cuộc hội đàm ba bên với người đồng cấp Azerbaijan và Thủ tướng Armenia tại thành phố Sochi, miền nam nước Nga. Tại đây, các nhà lãnh đạo đã nhất trí về việc từ bỏ việc sử dụng vũ lực và giải quyết các vấn đề trên cơ sở công nhận chủ quyền, tạo cơ sở cho hiệp ước hòa bình giữa Yerevan và Baku nhằm khép lại cuộc xung đột nhiều thập kỷ ở Nagorno-Karabakh. Chúng tôi nhất trí hạn chế sử dụng vũ lực hoặc đe dọa vũ lực, thảo luận và giải quyết tất cả các vấn đề chỉ trên cơ sở công nhận lẫn nhau về chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và sự bất khả xâm phạm của biên giới, hãng tin RIA trích dẫn tuyên bố cho biết. Phát biểu tại cuộc hội đàm ba bên, sau các cuộc hội đàm riêng trước đó với Tổng thống Azerbaijan Ilham Aliyev và Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh rằng đó là cuộc gặp rất hữu ích. Theo ông, nó đã tạo ra một bầu không khí rất tốt cho những thỏa thuận có thể có trong tương lai về một số vấn đề cơ bản. Kết thúc hội đàm, Tổng thống Nga cho biết Armenia và Azerbaijan sẽ tiếp tục nỗ lực giải quyết xung đột. Bên cạnh đó, lãnh đạo Nga nhấn mạnh dù đã đạt được một tuyên bố chung, tuy nhiên, các bên cũng thừa nhận rằng không thể nhất trí về mọi thứ. Cuộc đụng độ giữa Azerbaijan và Armenia hồi năm 2020 và thời gian gần đây tại Nagorno-Karabakh đã khiến hơn 200 người thiệt mạng. Đây là khu vực ly khai của Azerbaijan, chủ yếu là người Armenia sinh sống. Nga, quốc gia có hiệp ước quốc phòng với Armenia và một căn cứ quân sự đặt tại nước này, đã triển khai hàng nghìn lính gìn giữ hòa bình tới khu vực sau lệnh ngừng bắn năm 2020 được thông qua. Theo Reuters, các cuộc biểu tình tại Brazil đã leo thang vào ngày 31 tháng 10 để phản đối kết quả bầu cử tổng thống ở nước này. Cảnh sát đường cao tốc liên bang Brazil cho biết những người tài xế xe tải ủng hộ tổng thống sắp mãn nhiệm của Brazil Jair Bolsonaro đã phong tỏa các tuyến cao tốc ở khắp 16 bang, gây ách tắc giao thông và có thể ảnh hưởng đến tình hình xuất khẩu nông sản của Brazil, một trong những nhà sản xuất lương thực hàng đầu thế giới. Cảnh quay bằng máy bay không người lái tại Goiás do Reuters đăng tải cho thấy xe tải, ô tô và thậm chí một máy kéo đang chặn các làn đường ở cả hai hướng. Những người tham gia biểu tình đều vẫy cờ Brazil để bày tỏ sự ủng hộ đối với ông Bolsonaro. Sau kết quả cuộc bầu cử tổng thống ở Brazil hôm 30 tháng 10, với phần thắng thuộc về cựu tổng thống Luiz Inácio Lula da Silva, nhưng tổng thống đương nhiệm Jair Bolsonaro vẫn không đồng tình với kết quả này. Ông Bolsonaro dự kiến có buổi nói chuyện với người dân vào chiều ngày 31 tháng 10, nhưng sự im lặng hoàn toàn của ông cho đến nay đã làm dấy lên lo ngại về việc bàn giao quyền lực có trật tự. Các tài xế xe tải là một trong những khu vực bầu cử quan trọng của nhà lãnh đạo cực hữu ông Bolsonaro và được biết đến là nguyên nhân gây ra hỗn loạn kinh tế ở Brazil khi phong tỏa các tuyến đường cao tốc. Theo Reuters, hôm 31 tháng 10, các bác sĩ đã xuống đường tiến hành một cuộc biểu tình ở thủ đô Buenos Aires của Argentina để phản đối mức lương thấp, điều kiện làm việc tồi tệ và bất bình đẳng trong ngành y. Theo đó, các y sĩ đã tập trung tại đại lộ 9 de Mayo, một trong những con phố chính của thủ đô, và tuần hành đến Bộ Y tế để đòi mức lương cao hơn. Tác động của đại dịch COVID-19 cùng với việc điều chỉnh ngân sách y tế theo yêu cầu của chính phủ quốc gia và quỹ tiền tệ quốc tế
đã khiến cuộc khủng hoảng trong hệ thống y tế công của Argentina trở nên tồi tệ hơn. Người dân Kiev đã vội vàng mua nước uống hôm 31 tháng 10 sau khi còi báo động không kích vang lên khắp Ukraine. Thủ đô Kiev cũng hứng chịu nhiều cuộc không kích mới. Giới chức Ukraine cho biết một số khu vực đã mất điện sau vụ tấn công. Theo Reuters, các cuộc không kích đã khiến 80% cư dân Kiev mất nước. Thị trưởng Vitaly Klitschko cho biết nguồn nước sẽ sớm được khôi phục, nhưng người dân vẫn không khỏi lo lắng, vội vàng đến các cửa hàng mua nước. Các đợt không kích diễn ra sau khi Nga đổ lỗi cho Ukraine, đứng sau vụ tập kích vào hạm đội Biển Đen ở bán đảo Crimea. Cảnh sát Hồng Kông hôm 31 tháng 10 đã tăng cường các biện pháp kiểm soát đám đông tại khu vực sống về đêm Lang Kwai Phong. Động thái được đưa ra sau thảm kịch dẫm đạp kinh hoàng ở Hàn Quốc. Cảnh sát thực hiện phân luồng dành cho người đi bộ và kêu gọi người dân tránh tụ tập trên các con dốc và bậc tam cấp. Theo Reuters, hàng trăm người dự tiệc hóa trang Halloween và đổ xô đến Lang Kwai Phong. Trong đó, nhiều người nói rằng họ không lo lắng về rủi ro vì cảnh sát được trang bị tốt để xử lý tình huống. Vào đêm giao thừa năm 1993, 20 người đã thiệt mạng ở khu vực trên cũng sau một vụ dẫm đạp. Vụ dẫm đạp đêm 29 tháng 10 tại phố Itaewon, trung tâm thủ đô Seoul của Hàn Quốc, đã gây chấn động dư luận nước này và thế giới. Giới chức Hàn Quốc cho biết số người chết là 154 nhưng có thể tiếp tục tăng thêm. 116 người bị thương sự việc, hầu hết những người thiệt mạng đều ở độ tuổi thanh niên hoặc ngoài 20. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thời sự quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.